được gặp lại các bạn trong video ngày hôm nay. Hôm nay mình đi vườn mình bẻ được cái bắp chuối nè các bạn. Cho nên mình tính làm món hoa chuối chiên giòn với là cá bóng chai kho. Cá bóng chai được làm từ hoa chuối đó các bạn. Giờ mình sẽ gỡ bỏ mấy cái già này nè, mình lấy cái hoa. Cái này là cái hoa chuối nữa các bạn. Mình lột, mình lấy mấy cái ngon ngon ở trong đây đi nha. Mấy này ngon nữa bạn, nó chưa có nở ấy nè. Mình lấy cái phần hoa chuối này nè, đặng mình nhúng bột mình chiên giòn. Còn cái phần này là cái phần nhị này nè, mình lặt cái phần này bỏ nha các bạn. Cái phần này nó ăn nó dai mà nó chát là cái phần này. Mình chỉ lấy cái hoa này thôi. Mình sẽ lột bỏ mấy cái phần bẹ già này. Mình lấy hoa ra trước rồi hồi mình sẽ lấy cái nhị sau. Cái bắp chuối này mình bỏ đi cái phần già ở ngoài á bạn. Cái phần hơi non ở trong này nè, mình luộc á. Mình luộc mình chấm mấy món kho ăn ngon lắm luôn á. Còn nếu mà mình không luộc á, mình xắt ra mình làm gỏi ăn cũng rất là ngon. Rồi mình sẽ lấy nhiêu hoa chuối đây đặng mình chiên ha các bạn. Còn cái phần cái bắp chuối này nè là cái phần non nè, cái phần ngon á mình sẽ luộc. Mình chiều nay mình luộc rồi mình làm món gì đó mình chấm ăn. Bây giờ mình sẽ lấy cái phần nhị của cái hoa chuối này ra ha các bạn. Mình bỏ hết cái phần nhị này. Bạn có thể tách ra từng cái này nè. Còn nếu không thì các bạn cắt nguyên cái phần cùi này luôn. Đây là hoa chuối mà sau khi mình đã lấy nhị ra rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ tiến hành mình làm bột để mình chiên. Mình chiên hoa chuối bằng bột chiên giòn ha các bạn. Mình sẽ pha nước vào bột á, cho hơi bột hơi sệt sệt, sau đó mình sẽ cho bông chuối vào. Mình trộn lên rồi mình sẽ đi chiên. Trong bột này bạn có thể thêm một ít đường, tiêu, hành, tùy sở thích của các bạn ha. Đây là bột mà sau khi mình đã pha nè các bạn. Cho bột hơi sệt sệt nha. Giờ mình sẽ bỏ hoa chuối vào, trộn lên rồi mình sẽ đem đi chiên. Hoa chuối thì mình đã trộn cho bột với đều rồi các bạn. Giờ mình chờ chảo dầu sôi rồi mình sẽ bỏ hoa chuối vào mình chiên. Dầu nóng rồi các bạn. Giờ mình sẽ bỏ hoa chuối vào mình chiên.
Hoa chuối của mình chiên gần vàng rồi nè bạn. Khi nào vàng thì mình gấp ra ha. Xong rồi mình cho tiếp hoa chuối vào mình chiên tiếp. Hoa chuối của mình là vàng rồi các bạn. Giờ mình sẽ gấp ra. Món hoa chuối chiên của mình đã hoàn thành rồi nè các bạn. Có màu vàng rất là đẹp ha. Ăn có giòn, nó hơi béo, có mùi thơm của chuối á. Hoa chuối chiên này ăn không có cảm nhận được cái vị chát nha các bạn. Hoa chuối này không hề bị chát luôn, ăn rất là ngon. Hoa chuối chiên này giờ mình một nửa mình đem đi kho. Mình kho bằng nước tương. Nước tương với đường. Mình sẽ sắc thêm vài lát ớt vô. Mình quậy cho đường với cái nước tương này nó tan ra. Mình cho một nửa hoa chuối này vào. Mình sẽ bắt lên bếp mình kho. Xong rồi mình sẽ có là món cá bóng chai kho. Mình sẽ kho cho cái phần nước tương này nó rút vô cái phần hoa chuối mình chiên nữa ha. Cái mùi nước tương bốc lên nè, rất là thơm luôn á. Món cá kho của mình xong rồi bạn. Giờ mình sẽ nhắc lên ha. Mình nêm hành, nêm tiêu, nêm ớt gì tùy theo sở thích của các bạn. Bây giờ món cá bóng chai kho của mình đã hoàn thành rồi hết các bạn. Vậy là từ những hoa chuối mà tưởng như bỏ đi, mình đã chế biến được hai món ăn. Đó là món hoa chuối chiên giòn và cá bóng chai kho. Hy vọng rằng qua video này các bạn sẽ có được thêm hai món ăn mới, vừa ngon mà vừa lạ miệng. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.